bất chưa còn pu khang mèn tam cà bớt còn sơ tơ bà dụ đọc bây chân nam đai bà lòng bà đốp cư chưa có ma đo bù cây cho mua kìm hồng bọn bọn chỉ ti cơ rốp rốp ản bất chưa cua ở cột sở xa nè tớ tài à dụ đọc bây chân nam miên lật tập hiếp bà lòng bà đồn tam cà bớt không môi bà khẳng lươn đi bòi chuông tớ tam cà bình chè không môi miên sầm mắt tập hiếp tăng bì à dụ bì chân nam mộc mà lè đại ai an à xo ban đọc thân ai an à xo chun po sầm đách để chỗ thèm thịt phòng nâng mần trâm tay bà nó chuyển môi nâng sầm mắt tập hiếp nâng tếp cơ sọl miền chùm nẹ đăng nâng riêng phụ kẻ rò hốt đó thân nẹ bê đài cổ xuông ọp rôm nâng miền ca sna sông ẩm pi sầm đạch ôi miền ca rả nây riêng chòm cần lại sắc xa môi đó là ô sầm rạp khu môi bro kìm hông thèm thiệt phỏng khu môi có kìm hông nửa bê bà chọ bò ní co tổ tùa ba nửa ca tùm nốc bùm rong chàng sông ẩm pi sầm đạch để chô nè dô rò mần trầy nâng mần trâm tay bà nó tế tàng ca sắc xa nâng ca chùm nai xinh xinh đôi chân nó cũng ai pray mất ở bao dương răng chạm dù sau mẹ ta chú ý subscribe đừng lấy đảm bây từ tôi ban được bộ đồ miền thông mây bằng thèm tiền lục đuông đà ra rốt lý khá tì kà tì đầy các cái nạ rộng mình trầy nâng chia chung núi cạp tuol rồi bỏ xong đây để cho hôn xanh nơi rộng mình trầy nơi bà đi trên nà chạc Campuchia bạn bằng hoa chữ phê nơi lơ phê phê ca chung mô kìm hóng à chú đọc bây chân em hỏi tớp tay bà lòng bạc đục nơi khôn ông thương ngay tì bà mũi khai thân lục đuông đà rá, lục bát lực lang thả pú bất chìa, sợ bay đi đi xôm ọp ọ xa tớ chùm pú khô môi chú múa hư tiên kìm hồng đại quát ban khách khom riêng sâu rõ hốt chiên tờ đo nì ca bà lòng sinh nhạc bán mở chút mà sắc xa tụ tì dạp phùm hào thả bà đố sợ mai bà lòng thằng ngày tì pram khai thân nụ bì bòn mà phải bì đại tớp tay bằng chọp nực nông thằng ngày tì pram môi khai thân nụ ní và ai tớ lơ sợ mặt tập hiệp đọc bì xẻ pú xong khâm thạc khô môi nâng bà lòng chọp chạy chư mần khán lúc bần tỏ thẻ, kìm xôm ô cùn, đó lúc bần đất ly chênh, à kẹt nì dụa bè thị gồm, nâng chia sạc con. Vì chia thị ca nây sạc con vì chia lạy bè thị ổn trả chiến, để bán bắt đó là hào rút bà cỏ, đó không môi ai tổ tù bán ca sạc xa nơi sạc là bè thị ổn trả chiến rồi hồn. Giáng nà cả đói, một tốt nâng bê nì, nâng có xôm ô cùn, đó lúc cừu nẹ cừu, nâng có đôi chiếc đại ban dục chất tục đạn nâng ô bông bằng hát bằng riêng không môi bó kìm hồng ở khai tờ chiếc sau phục cây sau là ô bó cóp đôi sở mặt tập hiệp bộ lục đuông đà ra có thay bằng to tiết thạc nhóm bát xôm ô cùn đó sống đạch nhìn dô ra mình trấy đại ban miên ca tùm nốc bằng rong ô bà thòm chùm rốt sẵn nặng nâu bông chàng thạc vị ca ô bà thòm đó ca sắc xa rộ bọc môi bó kìm hồng nâng cừm cừu sang nâng không ri chết tình phần bình lục bằng to thạc cứ bù miên chùm nưa nâng sẵn khâm thả giang bốt mòm lơ sẵn mặt trả phép rồi bà khô môi bà kìm hồng nâng xô mòi khô môi chun bòi khô môi bà lòng chuộp bạ đốp chia sẵn thả bố dường châu ruộng co sang ổng bơ lỡ tàng ọc nia đám bây chật trả thả xôm chùm điệp hồng này thả khô môi bà kìm hồng cứ miên sẵn mặt trả phép tăng bì à dục bì chân nam mộng mà lệ hỏi ai thơ vơ lùm hẳn thả nạng ti đọc bì nâng chứ mỗi nâng xâm mặt tập hiếp nâng tếp có xóa đó chả nì. Kim hông nửa bê ba chọc bọn nì, có trước bàn tùm nốc bông rộng, nâng ỏi riêng nơi xà la bê thi ôn trại chiến, đại miên cạp cốt công nâng tùm nốc bông rộng đập tuần, đòi xâm đách đế chô nì dô rộng bằng trái thèm thiệt phỏng. Đại rõ hốt mộc tôn nâng bê ba chọc bọn nì, còn bông thầy khai tư chư rương mũi đò cú ở chắp ở rộng bằng phật, phèn phèn chả mơ thả ta kim hông nâng chốt bàn nì tê ở vầy, dường miên tài rộng chả mơ tài bằng nô. Sở bê đại khô môi bà kìm hông nì cứ bàn phá lọc thân ạ đại qua riêng phủ cây anh miên sở mặt tập hiệp nì dây phía sau ông lê chứ môi nâng con chứ môi nâng chào sầy rồi bà sống đạch để chô thèm tiệt phỏng nâng mần trâm tay phần đó ai thua lòng hát thân ạ ti đọc bì chứ môi nâng sở mặt tập hiệp mần trây rồi bà sống đạch thèm tiền đôi chân nó bà rò miên ni miên phần nâng đám bây tử tu bà nở bà rò miên thamay bằng thèm tiền. Xôm mê ta chú ý subscribe nâng lại. Chúng bát xôm ở côn nâng xôm cổ rộp liền.